Rồi vô. Nổ lửa lên. Vô. Đúng cho nè, mang hát luôn. Đây. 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 Để nhập xuống cái này. Này. Đây. Đều. Đây, đây, đây. Em không? Hai đeo. Ở. Đây. Ba. Lấy em thôi. Ba đeo. Đây. Đây. Dục vô tiếp đi nữa. Qua. Đây rồi. Hay. Một đeo nguy hiểm ghê. Chị nói khan nha. Một đeo. À đúng rồi. Ừ, chết rồi. Nó qua ngay lưới đập cái bọng ra từng lưới cũng qua. Đây là nó kêu qua. Ừ. Đây. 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 Trời ơi. Ừ. Đây. Đây. Ừ. Trời ơi. Phục mày đây. Đó năm. Chú chạy nhanh lên liền. Ừ. Ờ. Trời. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Bảy năm. Bảy năm. Bảy. Trời ơi. Nhiên. Sao bảy? Sao bảy? Đá. Quá. Ngoài. Thôi ra ngoài rồi. Chết. Chúng ta. Lô. Đây. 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 Ở bên này. Thao. Ở bên này. Thao bà. Bên này luôn đi, bên nó ngược gió đó. Bên này ngược gió vậy. Bác. Gì vậy? Sao vậy? Trời. Bà tám. Đại. Đại. Ba. Ba. Khoái lắm, khoái lắm, đập khoái đập lắm. Đại. Ba. Lấy xong luôn. Đập ghê quá mà. Ôi trời ơi. 4-0. Trời ơi, trúng cái đầu Dung rồi ba. Chưa, né rồi. Chưa, né rồi. Nó giữa tóc nó đi lên. Có đâu? Né rồi. Né rồi hả? Trời ơi, hai dân cầu. Nó một. Ủa đi. Trời.
2 năm. Mới giao hả? Đó cái không được ta. Nữa. 62. Đấy. Đây. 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 Tốt. À, đây. Mà sao? Dạo đi, giống bình thường thôi, vô dưỡng thôi ở. Thôi, dạ dưỡng, sao mày không dữ vậy? Đại ba. Ở. Trời. Ba ấm ba. Trời. 93. Ba là 2 tiền đạo đưa, thấy vậy 2 tiền đạo dấu cầu lệch đúng không? Là lấy đổ đựng đi. Bạn khách ơi. Dạ. Mở cầu. Nguyễn Trinh. Đẩy. Đẩy. Trời. À, đường nguy hiểm quá. Đập chưa đập. Nguyễn Trinh. Nhiên mà anh sợ. Trời ơi, cái lúc mà đọc thì thấy vô cá luôn. Còn năm. Giờ mới 10 ra hả? 20. Hay vậy? Vô tiếp kìa. Chị vô nữa. Nhưng ngoài đâu? Ở ngoài rồi. Ủa mẹ này. Bảo ngoài đâu? Ở ngoài cho mọi người. Ngoài vô. Đứng ngay đây. Đâu. Bạn ra ngoài bạn cứ đánh ngoài bị chạy. À đúng rồi. Bỏ cái cái cầu. Chứ tôi đập rồi. Chạy ôm. Rồi gặp bà chị đó. Không. Ừ. Bà chị đã lại. Mình quay người lại bị ôm bà bị chạy ra sân luôn. Bị chạy.